Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc sống Nga, Du lịch Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, chúng ta lại gặp nhau trong loạt video về bán đảo Crimea. Hôm nay chúng ta cùng trao đổi một số kinh nghiệm có thể sẽ có ích cho ai đó khi tới thăm bán đảo này. Bán đảo Crimea, chúng ta bỏ ra ngoài lề những câu chuyện chính trị ai đúng, ai sai. Đây là một vùng đất mà có lẽ rằng chúng ta không nên bỏ qua, là vùng đất ta có thể yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên, với những dải núi hiên ngang trùng điệp, cùng đường bờ biển hoang sơ trong xanh như ngọc, thiên nhiên hùng vĩ đến quyến rũ tâm hồn. Hãy cùng chúng tôi khám phá hành trình chinh phục bán đảo Crimea. Kinh nghiệm đi du lịch tự túc từ việc di chuyển, nghỉ ngơi, ăn uống, chơi chỗ nào, chụp ảnh ở đâu và mua gì làm quà. Đi Crimea thời gian nào là đẹp nhất? Thật ra chúng ta có thể đến Crimea vào tất cả các mùa, nhưng đẹp nhất là vào mùa hè, từ tháng 6 đến tháng 8, và thời điểm lý tưởng nhất là khoảng tháng 8 đến đầu tháng 9. Mùa hè, du khách đến Crimea rất đông, biến nơi đây thành một vùng đất vô cùng nhộn nhịp, nhưng cũng chưa thể so sánh với sự đông đúc cùng thời điểm ở các thành phố du lịch nổi tiếng khác như Saint Petersburg hay Moscow. Năm 2019, bán đảo này đón khoảng 7,4 triệu lượt khách du lịch. Điều đặc biệt là khi tới đây, bạn sẽ chủ yếu gặp phần lớn khách Nga và Ukraine, ngoài ra một phần khách đến từ châu Âu, Mỹ, các quốc gia thuộc Liên Xô cũ và phần nhỏ từ các quốc gia châu Á khác. Mùa thu, đặc biệt tháng 9 mệnh danh là tháng nhung lụa của vùng đất này, bởi thời tiết không quá nóng bức, nhưng biển vẫn ấm và bạn vẫn có thể thoải mái tắm biển. Còn một điều đáng chú ý là vào tháng 9, giá khách sạn và các dịch vụ sẽ bắt đầu giảm so với thời kỳ cao điểm vào mùa hè. Vì vậy đi vào khoảng thời gian này, bạn có thể nghỉ ngơi thỏa sức với mức chi phí phù hợp hơn. Tháng 10 và tháng 11 thời tiết bắt đầu lạnh, trời mưa nhiều và khách du lịch cũng ngày càng ít đi. Mùa đông giống như là mùa ngủ của ngành công nghiệp du lịch tại Crimea. Hầu hết các khu nghỉ dưỡng đều đóng cửa. Tuy nhiên, bạn vẫn có thể tới đây, ngắm cảnh núi tuyết và biển đen, trải nghiệm những khách sạn đẳng cấp với giá rẻ chưa từng có. Mùa xuân là mùa dành cho những ai yêu thiên nhiên nhất. Đến Crimea vào mùa xuân, bạn sẽ cảm nhận được mùi hương của hoa cỏ, cây cối bắt đầu nở rộ, đặc biệt đẹp khi vào tháng 5. Giá cả thời điểm này cũng chưa quá đắt đỏ, nhưng trời vẫn hơi lạnh và còn mưa, nước biển cùng còn khá lạnh. Đến Crimea bằng phương tiện gì? Bạn có thể đến bán đảo này bằng nhiều phương tiện khác nhau như máy bay, tàu, xe buýt hoặc ô tô cá nhân. Nếu đi bằng các phương tiện máy bay và tàu, bạn có thể mua một loại vé liên kết Ezin Nui Billet, đó là máy bay cộng xe buýt hoặc tàu cộng xe buýt. Loại vé này thường thuận tiện cho các vùng lân cận Crimea hoặc khi bạn đi máy bay, đi tàu đến thành phố Anapa và Simferopol. Đối với du khách khởi hành từ Saint Petersburg và Moscow, các bạn có thể chọn di chuyển bằng máy bay đến thẳng thủ phủ Simferopol của Crimea. Cách này giúp các bạn tiết kiệm chi phí và thời gian hơn rất nhiều. Vé máy bay từ Moscow tới Simferopol khoảng 10.000 rúp cho 2 chiều và từ Saint Petersburg khoảng 18.500 rúp cho 2 chiều. Tuy nhiên, giá vé còn phụ thuộc rất nhiều vào thời điểm bạn chọn đi và thời điểm bạn bắt đầu mua vé. Giá trên tính tương đối vào thời gian cao điểm tại Crimea, nhưng nếu bạn mua vé sát ngày thì giá có thể cao hơn nữa do nhu cầu đi du lịch từ hai thành phố này tới Crimea rất lớn. Ngược lại, nếu bạn đi vào mùa thấp điểm thì giá vé máy bay sẽ rẻ hơn nhiều. Các bạn nên chọn vé của các hãng máy bay uy tín để tránh trường hợp bị dồn chuyến, delay chờ đợi mệt mỏi tại sân bay và chú ý về điều khoản hành lý của hãng. Ngoài ra, các bạn cũng có thể chọn đi tàu. Từ Moscow tới Anapa nếu đi tàu hết khoảng 23,5 đến 38,5 tiếng với giá vé từ 3.000 rúp cho một chiều. Từ Saint Petersburg tới Anapa, thời gian đi tàu khoảng 44 đến 46 tiếng và giá vé từ 4.700 rúp cho một chiều. Đặc biệt, giá vé tàu sẽ không biến động nhiều như giá vé máy bay, nhưng nếu bạn mua vé tàu khi đã gần hết chỗ thì giá có thể tăng cao hơn rất nhiều. Di chuyển bằng ô tô cá nhân sẽ là lựa chọn lý tưởng cho những ai thích phượt và thích khám phá, thăm thú trên khắp dọc hành trình của bạn. Vậy sau khi đến các điểm trung chuyển lớn như Anapa hay Simferopol, bạn cần làm gì để đến được những khu nghỉ dưỡng tuyệt đẹp phía bờ biển? Các bạn có thể di chuyển bằng các xe buýt để đến các địa điểm mà bạn mong muốn, với chi phí rất hợp lý. Nếu bạn bay đến Simferopol, thì bạn có thể dành một ngày để thăm thú nơi đây, rồi mới tới các vùng khác hoặc đi luôn từ sân bay, có rất nhiều xe buýt tại đây. Còn nếu bạn tới Anapa di chuyển đến các địa điểm sẽ xa hơn, nhưng đây là cơ hội vô cùng tuyệt vời để bạn trải nghiệm cây cầu lịch sử, nối liền bán đảo Crimea và vùng đất liền. Cây cầu vượt biển dài này tới 19 km.
Tham quan nghỉ dưỡng ở đâu tại Crimea? Crimea nổi tiếng với những bãi biển đầy đá cuội. Với lựa chọn những bãi biển, có cả khu vực cát và khu vực đá, bạn có thể tới phía đông hoặc phía tây của bán đảo, với một trong số các địa điểm Evpatoria, Feodosia, Kek, Olenevka và những ngôi làng nhỏ liền kề với chúng. Hầu hết tất cả các khu nghỉ dưỡng khác đều có bãi biển đầy sỏi. Ngoài ra, bãi biển cát còn có ở Sudak, Kotleben và vịnh Tikhaya. Ianta và Alusta là những khu nghỉ mát nổi tiếng nhất, nhưng cũng đắt đỏ nhất. Đây là nơi hội tụ nhiều công trình, khiến Crimea trở nên thu hút hơn trong mắt khách du lịch. Không chỉ vậy, các bãi biển và khu resort ở đây cũng rất đẹp. Guzut, Aluka, Midkhor, Livasia và các khu nghỉ dưỡng khác của vùng bờ biển phía nam có giá cả phải chăng hơn một chút, nhưng vẫn đắt. Đây là những ngôi làng ấm cúng, đắm mình trong rừng cây xanh cận nhiệt đới, với những công viên đẹp nhất và những bãi biển đầy sỏi sạch sẽ. Tiếp theo là Evpatoria, Sudak, Kotleben và Sevastopol. Đây là những khu vực có giá cả khá tốt. Bạn có thể tiết kiệm rất nhiều tiền bằng cách nghỉ ngơi tại nhà dân trong những ngôi làng gần các khu nghỉ dưỡng này. Tuy nhiên, tại đây không có quá nhiều dịch vụ và các địa điểm tham quan nổi tiếng hầu như chỉ hòa mình vào thiên nhiên. Bạn có thể có một kỳ nghỉ không tốn kém ở Crimea như Feodosia, Kek, Zibachi, Malozhenki. Sống ở những ngôi làng hẻo lánh của bờ biển phía tây khá rẻ, thậm chí không phải ai cũng nghe tên những khu nghỉ dưỡng này, Nikolaevka, Saki, Olenevka v.v. Có ít khách du lịch và nhà ở tương đối rẻ. Cơ sở hạ tầng du lịch phát triển tốt nhất tại các thành phố lớn và vùng phụ cận như Ianta, Aluta, Feodosia, Evpatoria, Sevastopol. Ở đây tập trung các khu nghỉ dưỡng chất lượng tốt nhất, trung tâm giải trí, đa dạng khách sạn, cửa hàng và bãi biển đẹp. Bạn sẽ không thấy nhàm chán bởi những câu lạc bộ đêm, nhà hàng từ bình dân tới cao cấp, vườn thú, công viên nước và viện bảo tàng. Các làng nghỉ dưỡng nhỏ thì gần như vắng bóng những bờ kè với bãi đỗ du thuyền sang chảnh. Tuy nhiên vẫn có những cửa hàng nhỏ, quán cà phê, chợ địa phương và không thể thiếu các khu resort cũng như các khách sạn. Để có một kỳ nghỉ yên tĩnh và thư giãn, hãy chọn những ngôi làng nhỏ như Olenevka, Zibachi, Patenit và Sime. Ăn gì ở Crimea? Các món ăn phổ biến nhất của ẩm thực Takhta và Kazakh ở Crimea là cơm thập cẩm plov, thịt nướng, súp supa và mì lakman. Đây là những món ăn quen thuộc với hầu hết các dân tộc ở Trung Á, nhưng người Takhta ở Crimea có những điểm khác biệt riêng. Chẳng hạn như plov tại đây, người ta thường dùng thịt bê thay vì thịt cừu, hay bất kỳ sản phẩm thịt nào cũng được, dùng để chế biến món sắc lút, kể cả gan và cá. Một số loại súp phổ biến ở vùng đất này là súp khát, hầm từ xương bò, súp baklasobasi, súp cừu đậm đà với các loại đậu, súp iatma, làm từ kefir lạnh, thường sử dụng kèm đá, súp tốc mát, nấu từ nước dùng gà tây và thịt cừu, kèm sốt bột mì, súp iuk khát, những miếng há cảo pemeni nhỏ với đường kính dưới 1 cm kèm nước dùng, súp lakman, từ thịt cừu và mì cùng các loại rau và thảo mộc thái nhỏ. Các món ăn chính nổi tiếng ở Crimea bạn nên thử: món thịt hầm kavuma, cơm plov, món sắc ma, lá nho cuộn thịt băm, món ki upte, thịt cừu viên lớn cùng đậu xay. Julienne là một trong những món hải sản ngon nhất ở Crimea, vịt cuộn bánh mì, bánh bao với hạt dầu gai, grechaniki, thịt viên hình thuôn dài của Ukraine được làm từ thịt thêm kiều mạch và hành tây, chiên và hầm trong nước sốt cà chua, gà tây hầm mộc qua, shume, thịt cừu, luộc, chiên và hầm với nhiều nguyên liệu khác nhau. Các món nhắm, đồ ăn nhẹ không thể bỏ qua tại Crimea: xúc xích sấy khô sujuk từ thịt cừu hoặc bò, imam ba iandi, món cà tím nướng nổi với các loại rau củ thái nhỏ, sauter, món hầm rau củ chay, bánh khoai tây ăn kèm sờ metan. Các loại bánh nên thử: chichiza, món bánh bên trong không chỉ có thịt băm với hành mà còn có cả rau, kubeter, bánh nhân thịt, samsa, bánh nướng hình tam giác. Bên trong nhân thịt cừu, thịt bò hoặc thịt gà băm nhỏ trộn với gia vị và hành tây, baklava mật ong được làm từ bột, các loại hạt, mật ong với mùi quế và vani. Mặc dù là vùng biển, nhưng các món hải sản ở đây lại khá đắt đỏ. Phổ biến hơn cả vẫn là những món ăn Trung Á kể trên. Các bạn có thể ăn ở những căng tin bán đồ ăn tự chọn hoặc ngồi nhà hàng có hướng nhìn ra biển. Giá cả thực phẩm ở Crimea không đắt hơn nhiều các thành phố lớn của Nga. Thậm chí nếu bạn mua hoa quả tại các chợ vào mùa vụ, bạn có thể mua được hoa quả và thực phẩm tươi với giá rất rẻ.
Mua gì về làm quà và kỷ niệm? Có rất nhiều lựa chọn dành cho bạn khi mua đồ lưu niệm và quà tại Cream. Bạn có thể mua những bộ đồ truyền thống Takta với giá từ 500 đến 1.000 rup trên một phụ kiện, cả bộ đồ truyền thống là 5.000 rup. Các sản phẩm thủ công làm từ gỗ thông và đồ trang sức từ cây bách xù có giá chỉ từ 100 rup trên một chiếc vòng tay nhỏ. Trà thảo mộc và các chế phẩm từ nó có giá rẻ từ 30 rup trên một lạng. Rượu vang Cream là món quà rất phổ biến, ngon và có giá chỉ từ 150 rup trên một chai 0,75 lít. Tuy nhiên cũng có những loại đắt tiền hơn rất nhiều. Các bạn cũng có thể mua những loại bánh hoặc đồ được chế biến tại Cream về làm quà cũng rất ý nghĩa. Các bạn thân mến, chúng tôi xin kết thúc loạt video về bán đảo Cream tại đây. Chúc các bạn luôn sức khỏe, bình an và gặp nhiều may mắn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.